đừng để kích thước đánh lừa bạn. Bởi vì kiến vàng, loài sinh vật chỉ nhỏ bằng đầu que tăm, lại sở hữu một trong những bộ óc chiến lược bậc nhất thế giới côn trùng. Trong thế giới tự nhiên tàn khốc, nơi cái chết rình rập sau từng hạt cát, kiến vàng không chiến đấu bằng sức mạnh mà bằng sự tổ chức, kỷ luật và chiến thuật như quân đội. Chúng xây thành, lập chốt, chia nhiệm vụ, tổ chức mai phục và thậm chí hy sinh để bảo vệ tổ, một tinh thần sinh tồn khiến ngay cả những loài to lớn hơn cũng phải dè chừng. Hôm nay, hãy cùng thế giới hoang dã khám phá cuộc sống bí mật bên trong tổ kiến vàng, nơi trí tuệ và bản năng cùng tồn tại. Một con kiến vàng trông như không có chuyện gì xảy ra, đang mang theo ấu trùng, chuẩn bị hoàn thành một nhiệm vụ quan trọng. Ở phía đối diện của nó, hàng vạn con kiến vàng đang dùng lá cây để dựng nên một lâu đài trên không, để kéo hai chiếc lá lại gần nhau. Ngày càng nhiều kiến vàng bắt đầu tập trung lên chiếc lá phía trên. Chúng dùng chính trọng lượng cơ thể để đè lá xuống. Sau đó, đàn kiến lại tiến sát nhau, kết thành một chuỗi xích dài. Cùng lúc đó, đàn kiến phía dưới cũng dùng cách chồng người như tháp. Với nỗ lực không ngừng nghỉ, kiến ở hai đầu trên và dưới cuối cùng đã thành công nối liền. Chuỗi xích do hàng trăm con kiến đực tạo thành đã kéo hai chiếc lá lại gần nhau. Nhưng đàn kiến không thể cứ mãi giữ chặt hai chiếc lá như vậy được. Chúng cần một phương pháp cố định lâu dài và hiệu quả. Chính con kiến vàng mang theo ấu trùng này đã trở thành nhân vật then chốt của công trình này. Giờ đây, nó cần vượt qua khoảng trống giữa hai chiếc lá để đến công trường bên kia. Và cây cầu sống được tạo nên từ cơ thể các kiến vàng chính là con đường lý tưởng nhất của nó. Các kiến vàng nhờ cọ sát nhau mà có thể xác định chính xác vị trí đồng đội bằng dâu cảm nhận. Con kiến vàng mang theo trứng này đã đến. Một điểm kết nối lá cần được gia cố. Trứng kiến vàng có một khả năng vô cùng đặc biệt. Chỉ cần dùng dâu gõ nhẹ lên đầu trứng, trứng sẽ tiết ra một loại sợi tơ dính, dẻo và cực kỳ bền chắc. Ngay sau đó, kiến sẽ liên tục quét qua lại giữa hai chiếc lá. Những sợi tơ này có thể khâu chặt hai mép lá lại với nhau. Khi tơ khô lại, nó sẽ trở thành một lớp sợi trắng cực kỳ dai. Dù gặp phải mưa lớn, cũng không hề hấn gì. Lúc này, trứng kiến chẳng khác nào một khẩu súng bắn keo sống. Khi sợi tơ ngày càng đan dày, khe hở giữa các lá cây cuối cùng sẽ được lấp đầy bằng một lớp lụa trắng. Sau vài giờ thi công căng thẳng, lâu đài trên không được xây từ lá cây cơ bản đã hoàn thành. Thế nhưng, ngay lúc này, một tên trộm cướp thiện nghệ trong việc ngụy trang đang dòm ngó ngôi nhà mới của chúng đầy tham vọng. Vì để xây tổ cần dùng đến rất nhiều trứng kiến, và năm nay chúng đã gần như cạn kiệt. Những con kiến vàng dệt sẽ mang những quả trứng bị bỏ lại, đặt tập trung vào một góc kín đáo trong ngôi nhà mới. Toàn bộ quá trình di chuyển đã bị một con nhện nhảy quan sát rõ ràng từ trong bóng tối. Nó lặng lẽ tiếp cận phòng nuôi con của kiến vàng dệt, chờ cơ hội để đánh cắp những quả trứng chưa phát triển. Mà lính gác bên cạnh lại hoàn toàn không phản ứng gì. Thì ra thị lực của loài kiến rất kém. Chúng chủ yếu dựa vào mùi để nhận biết lẫn nhau. Mà con nhện nhảy này không chỉ có thể bắt chước hình dáng và màu sắc của kiến vàng dệt, ngay cả mùi hương cũng có thể sao chép hoàn hảo. Chính nhờ khả năng này, nó mới có thể tự do đánh cắp trứng mà không bị phát hiện. Nhưng lấy trộm một quả trong số hàng vạn quả trứng có vẻ cũng không phải chuyện gì to tát. Khi ngôi nhà mới đã được ổn định, những con kiến vàng phụ trách phòng kín sẽ phải ra ngoài tìm kiếm thức ăn. Đám kiến vàng dệt này rất may mắn, vì khu vực quanh tổ có nguồn thức ăn cực kỳ dồi dào. Các loại côn trùng trong rừng đều nằm trong thực đơn của chúng. Nhưng có một loài dẹp lại là ngoại lệ.
Kiến vàng dệt không chỉ không làm hại nó, mà còn nuôi nhốt nó lại, và còn cung cấp dịch vụ bảo vệ riêng. Bởi vì loài dệt này có thể tiết ra một loại dịch ngọt. Đó là món khoái khẩu của loài kiến vàng dệt. Vị trí địa lý thuận lợi của tổ kiến rất nhanh đã thu hút những kẻ địch mạnh mẽ. Một đàn kiến vàng dệt khác đang có ý định mở rộng lãnh thổ của mình. Chúng đang âm thầm tiếp cận tổ kiến trên cành cây. Lúc này, một lính gác phụ trách tuần tra ban đêm đã phát hiện ra những kẻ xâm nhập. Ngay lập tức, lính gác phóng thích pheromone vào không khí, gửi tín hiệu cảnh báo chiến đấu đến các chiến binh trong tổ. Sau khi nhận được tín hiệu, các chiến binh lập tức xuất hiện để bảo vệ tổ. Đây là một cuộc chiến sống còn. Một khi phòng thủ thất bại, kiến vàng sẽ bị tiêu diệt, và trứng cũng sẽ bị ăn sạch. Một số đã nhanh chóng chiếm lĩnh vị trí cao hơn có lợi thế, bắt đầu sử dụng loại vũ khí có sức công phá lớn. Chúng phun axit formic cực kỳ ăn mòn về phía những kẻ xâm nhập. Loại axit này không chỉ ăn mòn cơ thể của kiến, mùi của nó còn kích thích mạnh khứu giác của đối phương, khiến chúng mất khả năng đánh hơi, tựa như con người mất đi thị giác. Rất nhanh chóng, kẻ xâm nhập bị thương nặng bắt đầu bỏ chạy. Các lính gác lập tức phản công, áp sát giáp lá cà, tấn công trực diện, khiến kẻ địch tháo chạy trong hoảng loạn, vứt bỏ giáp trụ mà tháo chạy. Những người bảo vệ đã giành được chiến thắng cuối cùng. Mặc dù thương vong nặng nề, nhưng sự hy sinh của họ đã bảo vệ trọn vẹn tổ kiến và trứng, tạo ra môi trường lý tưởng cho việc ấp trứng và sinh sản của thế hệ sau.